Phùng Thiệu Phong đưa con trai dự tiệc, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ xuất hiện ở Hoành Điếm. Hoành Điếm mảnh đất được mệnh danh là Hollywood của Trung Quốc, vốn đã quen với ánh đèn, sân khấu và những bữa tiệc xa hoa của giới giải trí. Nhưng có lẽ, đêm hôm đó, không một ai có thể ngờ rằng sự xuất hiện cùng lúc của Phùng Thiệu Phong, con trai nhỏ của anh và Triệu Lệ Dĩnh lại khiến cả bữa tiệc trở thành tâm điểm bàn tán trên khắp các diễn đàn mạng xã hội. Một buổi tiệc sang trọng và khoảnh khắc bất ngờ. Bữa tiệc hôm ấy được tổ chức bởi một nhà sản xuất phim lớn tại Hoành Điếm. Rất nhiều gương mặt nổi tiếng trong làng giải trí có mặt. Ánh đèn vàng hắt xuống những bộ váy dạ hội lộng lẫy, những bộ vest sang trọng tạo nên một không gian vừa xa hoa, vừa lung linh. Khi mọi người còn đang tò mò không biết ai sẽ là nhân vật trung tâm của đêm tiệc thì cánh cửa chính mở ra, Phùng Thiệu Phong bước vào, anh mặc một bộ vest màu xanh đậm, dáng vẻ chững chạc, lịch lãm. Nhưng điều khiến tất cả mọi người bất ngờ là anh không đi một mình. Bên cạnh anh là cậu con trai nhỏ, tay nắm chặt lấy tay cha, đôi mắt tò mò nhìn xung quanh không gian rực rỡ ánh đèn. Trong khoảnh khắc ấy, dường như không chỉ các phóng viên mà ngay cả những khách mời cũng bối rối, họ thì thầm với nhau. Phùng Thiệu Phong hiếm khi đưa con trai xuất hiện công khai. Tại sao hôm nay lại chọn Hoành Điếm, chọn một bữa tiệc lớn như thế này? Cậu bé kết tinh của tình yêu giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh trở thành tâm điểm của mọi ánh nhìn. Với gương mặt đáng yêu, đôi mắt đen tròn sáng ngời, cậu bé khiến nhiều người không thể rời mắt. Sự xuất hiện của Triệu Lệ Dĩnh cú chấn động thật sự. Nếu như sự hiện diện của Phùng Thiệu Phong và con trai đã đủ khiến bữa tiệc xôn xao, thì bất ngờ lớn nhất lại đến sau đó không lâu. Khi MC đang giới thiệu những khách mời đặc biệt, thì Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện. Cô bước vào trong bộ váy dài màu trắng ngọc trai, gương mặt trang điểm nhẹ nhàng, mái tóc buông tự nhiên, dáng vẻ thanh thoát. Dạng người của Triệu Lệ Dĩnh lập tức khiến không khí bữa tiệc như dừng lại. Trong vài giây, cả hội trường xôn xao, máy ảnh lia liên tục. Điều khiến khán giả ngỡ ngàng hơn cả chính là sự trùng hợp đến khó tin. Một bên là Phùng Thiệu Phong dẫn con trai đi dự tiệc, một bên là Triệu Lệ Dĩnh cũng xuất hiện tại cùng sự kiện. Sự tình cờ này giống như một sự sắp đặt vô hình của số phận. Truyền thông ngay lập tức đặt ra hàng loạt câu hỏi, liệu có phải đây chỉ là ngẫu nhiên, hay thực chất cả hai đã biết trước về sự xuất hiện của nhau. Điều khiến dư luận càng bàn tán chính là khoảnh khắc ánh mắt của họ vô tình chạm nhau giữa đám đông. Phùng Thiệu Phong, trong lúc trò chuyện với bạn bè, chợt quay lại, ánh mắt anh bắt gặp bóng dáng Triệu Lệ Dĩnh. Trong tích tắc, đôi mắt anh thoáng một tia dao động, vừa bất ngờ, vừa bối rối, lại vừa mang một chút ấm áp khó diễn tả. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi nhìn thấy con trai đang nắm chặt tay cha, gương mặt cô dịu dàng đến lạ. Có lẽ, dù đã ly hôn, nhưng khoảnh khắc nhìn thấy con mình được cha chăm sóc, trái tim người mẹ nào cũng sẽ rung động. Một vài khách mời tinh ý nhận ra, trong giây lát ấy, bầu không khí dường như lắng lại. Giữa tiếng nhạc du dương, ánh đèn rực rỡ, chỉ còn lại ba con người cha, mẹ và con trai như hòa vào một khung cảnh gia đình ấm áp. Dù đã tan vỡ nhưng vẫn còn đó sợi dây gắn kết thiêng liêng. Ngay trong đêm hôm đó, các trang mạng xã hội bùng nổ. Hình ảnh Phùng Thiệu Phong nắm tay con trai bước vào tiệc, rồi ánh mắt anh nhìn Triệu Lệ Dĩnh lan truyền với tốc độ chóng mặt. Dù đã chia tay, nhưng khoảnh khắc ấy trông họ vẫn như một gia đình trọn vẹn. Thật sự xúc động. Con trai chính là cầu nối lớn nhất. Nhìn ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh khi nhìn con, mình tin cô ấy và Phùng Thiệu Phong vẫn còn nhiều điều chưa nói hết. Có lẽ họ không thể quay lại, nhưng ít nhất vẫn có thể cùng nhau dành điều tốt đẹp nhất cho con. Một số tờ báo giải trí thì giật tít Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái ngộ tại Hoành Điếm, phải chăng duyên phận chưa dứt. Đằng sau ánh đèn flash và những lời bàn tán là những cảm xúc thật sự mà chỉ họ mới hiểu. Phùng Thiệu Phong mang theo con trai đến bữa tiệc không chỉ để cho con làm quen với thế giới của người cha, mà còn để chứng minh rằng anh luôn muốn con xuất hiện trong cuộc sống của mình, không bị che giấu mãi trong bóng tối. Anh muốn cậu bé cảm nhận được sự tự hào rằng bố mình là một người đàn ông mạnh mẽ, có thể đưa con đến bất cứ đâu. Còn Triệu Lệ Dĩnh, sự xuất hiện của cô tại Hoành Điếm đêm đó cũng không đơn thuần là công việc. Trong lòng cô, có lẽ vẫn còn những hoài niệm. Khi nhìn thấy con trai vui vẻ bên cha, ánh mắt cô ánh lên niềm an ủi. Bởi dù họ không còn là vợ chồng, nhưng ít nhất người đàn ông ấy vẫn luôn là một người cha có trách nhiệm. Sau bữa tiệc, câu chuyện này không dừng lại, người hâm mộ liên tục bàn tán, các diễn đàn liên tục phân tích. Có người cho rằng đây chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên, nhưng cũng có người tin rằng đây là một tín hiệu rằng giữa họ vẫn còn một mối dây liên kết chưa thể cắt đứt hoàn toàn. Và có lẽ dư âm lớn nhất chính là hình ảnh ba con người trong cùng một khung hình. Không cần bất kỳ lời thoại nào, chỉ một ánh mắt, một nụ cười cũng đủ để khắc sâu trong trái tim khán giả. Những bức ảnh gần đây của con trai 6 tuổi của Triệu Lệ Dĩnh đã xuất hiện. Cậu bé cao hơn bạn bè cùng trang lứa và thừa hưởng vóc dáng thon thả của Phùng Thiệu Phong. Sau ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã thăng hoa.
cô giữ kín tiếng với các con nhưng vẫn không thoát khỏi vòng xoáy dư luận. Làm thế nào một bà mẹ đơn thân trong ngành giải trí có thể cân bằng giữa sự nghiệp và cuộc sống gia đình dưới ánh đèn sân khấu? Sự phẫn nộ của công chúng này phản ánh tình thế tiến thoái lưỡng nan hiện sinh đang bị phóng đại quá mức mà phụ nữ đương đại phải đối mặt. Dữ liệu đã tự nói lên tất cả. Tỷ lệ ly hôn ở Trung Quốc tăng lên hàng năm và những mối quan hệ tan vỡ lúc hợp lúc không trong ngành giải trí luôn là một bi kịch không hồi kết. Một số người nói rằng một người nổi tiếng như Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn trở thành xu hướng trên mạng xã hội vì uống nước lọc mà không hề có một giọt nào. Hôm nay, chúng ta sẽ thảo luận về chuyến thăm kín đáo của nữ diễn viên đã ly hôn Triệu Lệ Dĩnh cùng các con đến một triển lãm. Chúng tôi cũng đang xem xét liệu việc thay đổi hình ảnh của ngành giải trí chỉ đơn giản là do số phận hay là kết quả tất yếu của việc bị xã hội soi mói. Bạn có sợ không? Liệu một nữ diễn viên nổi tiếng có thể sống cuộc sống mà cô ấy mong muốn sau khi trở thành mẹ đơn thân? Đây là một vấn đề lớn, đủ lớn để lấp đầy một mớ hỗn độn các cuộc thảo luận. Vậy nên, hãy ngồi xuống và tìm hiểu tận gốc vấn đề. Cộng đồng người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh ngay lập tức chia rẽ. Một nhóm than thở, sự nghiệp của chị Triệu thực sự thăng hoa kể từ khi ly hôn. Một tay chị ấy chinh phục cả thế giới, và thậm chí còn nuôi dạy con cái rất tốt. Thật sự ấn tượng. Một nhóm khác thẳng thắn phàn nàn, đừng để bị đánh lừa bởi vẻ ngoài trong sáng của cô ấy. Cô ấy hoàn toàn dựa vào các thông báo và quan hệ công chúng trong khủng hoảng để duy trì hình ảnh của mình. Thỉnh thoảng quay video với con chỉ là một cách để duy trì niềm tin của người hâm mộ. Mấu chốt của cuộc tranh cãi xoay quanh hai từ, hãy cư xử cho phải phép. Một số người cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh bị tổn thương bởi những lời đồn thổi vô căn cứ và tức giận chỉ trích truyền thông vì sự thiếu chính trực của họ. Những người khác cho rằng người của công chúng nên thận trọng trong lời nói và hành động và không nên đổ lỗi cho truyền thông vì đã đào bới chuyện xấu của họ. Cả hai bên đều đang tranh cãi, mỗi bên đều không chịu nhượng bộ. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại một triển lãm cùng con trai, ăn mặc giản dị, không hề có dấu hiệu của một đứa con nhà danh tiếng. Liệu đây là hình ảnh thực tế hay vô tình? Ánh hào quang của người mẹ là một biểu hiện vô thức hay chỉ là một sự thay đổi hình ảnh? Có rất nhiều thông tin hữu hình ở đây. Mặt khác, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã thăng hoa kể từ khi ly hôn. Cô gần như luôn xuất hiện trên bảng xếp hạng phim truyền hình và tốc độ quảng cáo chỉ chậm hơn một chút so với hạn chế mua bán của thị trường bất động sản. Ngành giải trí giống như một cái ao đầy cá và ngay cả một sự xáo trộn nhỏ nhất cũng có thể khơi mào hơn 1 triệu chủ đề. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại thu hút sự chú ý của công chúng lâu dài như vậy? Đó là câu nói, cây cao hấp dẫn gió, người nổi tiếng hấp dẫn lời bàn tán. Hoặc hãy nhìn cô ấy và con trai, diện đồ đen, quần jean và đội mũ, cô ngay lập tức biến hình từ một nữ thần thành cô Lý hàng xóm. Chẳng phải điều đó còn chân thực hơn cả việc đeo đầy trang sức sao? Ngược lại, cậu con trai không hề lo lắng cho mẹ về việc ăn mặc. Cậu ăn mặc giản dị với áo sơ mi ngắn tay và quần sót, giống như bao đứa trẻ khác. Nếu tất cả con cái của người nổi tiếng đều kín đáo như vậy thì vòng luẩn quẩn so sánh của xã hội thực sự cần phải được kiềm chế. Mặt khác, nhiều người nổi tiếng thế hệ thứ hai đã diện đồ hiệu thời thượng từ nhỏ, có vệ sĩ đi kèm và thậm chí còn căng thẳng hơn cả những đứa trẻ bình thường đi học mẫu giáo. Dù muốn giản dị, bạn cũng phải táo bạo trong cách ăn mặc. Triệu Lệ Dĩnh rất nghiêm nghị ở điểm này, nhiều cư dân mạng khen ngợi. Nhưng đừng cho rằng tất cả chỉ là những tràng pháo tay. Cũng có một nhóm người tin rằng, mặc dù bề ngoài có vẻ bình lặng nhưng bên trong có thể có những cơn sóng dữ. Suy cho cùng, sau một thời gian dài hoạt động trong ngành, ai cũng đã thành thạo nhiều kỹ năng khác nhau, không ai có thể tự nhận mình hoàn toàn vô tội. Bản thân vấn đề nuôi dạy con cái trong ngành giải trí rất dễ bị thổi phồng. Quá ồn ào thì bị buộc tội thổi phồng, quá kín đáo thì che giấu điều gì đó. Diện đồ cho con trai để gây ấn tượng với người khác thì bị buộc tội tạo ra giới thượng lưu. Không ăn mặc chỉnh tề thì bị buộc tội không đủ quan tâm. Bạn thấy đấy, dù bạn có làm gì thì cũng chẳng vừa lòng. Những người ngoài cuộc này sắc bén hơn cả dao. Bề ngoài, mọi thứ có vẻ bình lặng, nhưng bên trong đang trào dâng. Cuộc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã là chuyện đã rồi. Việc chạy qua chạy lại của con trai họ dường như được sắp xếp hoàn hảo. Một ngày tôi chăm sóc con, ngày kia tôi chăm sóc con đi cùng con đến các trận đấu thể thao, có người ở bên cạnh khi con ốm và cuộc sống mới của họ được sắp xếp hoàn hảo. Tuy nhiên, đằng sau ống kính, hình ảnh người lạ thân quen nhất lại vừa bình thản vừa có chút gượng gạo. Cư dân mạng không khỏi bàn tán xôn xao rằng sau khi kết hôn, con cái mới là sợi dây gắn kết thực sự. Gia đình anh vẫn còn đó chứ? Hay họ chỉ đang tỏ ra lịch sự bề ngoài, mỗi người theo đuổi một cách riêng? Thậm chí, một số kẻ mách lèo còn quay được cảnh Triệu Lệ Dĩnh bị cáo buộc hẹn hò với đạo diễn, tạo nên một chút bát giới soi gương cả hai bên đều không thể nhận ra. Triệu Lệ Dĩnh bị cáo buộc gian lận và vị đạo diễn cũng đang gặp rắc rối. Sự xung đột giữa chuyện gia đình
sự phát triển của con cái, sự nghiệp và các mối quan hệ, địa vị người nổi tiếng và thiên chức làm mẹ bình thường mớ hỗn độn này chắc chắn sẽ khiến bất kỳ ai cũng phải nghẹn ngào. Một số ý kiến khá chua chát, cho rằng vì đã chọn làm người nổi tiếng, anh phải chịu đựng dư luận và những lời diễn giải. Một số kênh truyền thông tự thân lại đổ thêm dầu vào lửa, nói rằng cuộc sống thực của Triệu Lệ Dĩnh thật là hỗn độn, nhưng vấn đề là chẳng phải chúng ta, những người bình thường cũng đang phải đối mặt với con cái ốm đau, các lớp học ngoại khóa hay cảm sốt sao? Người nổi tiếng không thích bị soi mói, người ta thường đổ lỗi cho họ là đang diễn kịch, nhưng nếu bạn thực sự bắt tay vào làm việc, ngay cả khi bạn có làm, người ta vẫn cứ gán cho bạn những điều mờ ám. Làm người của công chúng có lẽ là nỗi xấu hổ lớn nhất trong đời. Sau một loạt những thăng trầm, một sự thật đau lòng đã được phơi bày. Những vấn đề xã hội đằng sau, xáo trộn gia đình, tại bữa tiệc của giới giải trí này không chỉ là những lời bàn tán và những người ngoài cuộc. Hãy nghĩ đến bối cảnh hiện nay, khi mà việc cha mẹ ly hôn và con cái đã trở thành chuyện thường. Ngày, phụ nữ độc lập làm việc dưới áp lực cao cần phải tự lập. Tuy nhiên, các bà mẹ đơn thân trong ngành giải trí luôn bị soi mói, bàn tán và soi mói như kiến dưới kính lúp. Một số người thích xem các ngôi sao nữ vật lộn trong thời kỳ suy thoái, trong khi những người khác háo hức chờ đợi họ hồi phục. Chúng ta đừng chỉ tập trung vào chuyến thăm kín đáo của Triệu Lệ Dĩnh đến một triển lãm cùng con trai, câu chuyện ẩn chứa bên trong hé lộ những khó khăn mà phụ nữ Trung Quốc hiện đại phải đối mặt trong hành trình tìm kiếm bản ngã đích thực của mình. Bạn nói Triệu Lệ Dĩnh là người năng động, có sự nghiệp vững chắc và biết cách quản lý con cái. Ngay cả sau khi ly hôn, giữa những tiết lộ và tin đồn, cô ấy vẫn thành công rực rỡ. Điều đó không hề phóng đại, đó là một kỹ năng. Nhưng nếu nhìn lại, chẳng phải câu nói, người của công chúng nên cẩn trọng trong lời nói và hành động, chính là một sự trói buộc sao? Khi người bình thường lỡ lời, thường là do họ tự làm hỏng việc. Khi người nổi tiếng buột miệng nói ra điều gì đó, gần như thể nó có thể được truyền đi khắp vũ trụ. Bỏ qua vấn đề, giữ con trai ăn mặc giản dị, liệu các bà mẹ trên toàn quốc có muốn ký ức tuổi thơ của con mình chỉ toàn là bảng xếp hạng, giày dép theo xu hướng? Mặt khác, trường hợp của Triệu Lệ Dĩnh lại cho thấy rằng sự đồng hành của cha mẹ và niềm tự hào khi được sống bình thường mới là những báu vật thực sự đáng trân trọng. Đến thời điểm này của câu chuyện, chúng ta không khỏi tự hỏi liệu truyền thông và cư dân mạng đang thực sự tận hưởng điều gì? Lời bình luận vui vẻ của người xem phản ánh sự đồng cảm dưới áp lực xã hội, đồng thời cũng nhấn mạnh thực tế rằng người dân thường không có cơ hội hiểu được cuộc sống thực sự của những người giàu có và nổi tiếng. Cơn sốt, nhìn trộm này che giấu nỗi lo lắng, ghen tị và oán giận trong tâm lý của vô số người. Người nổi tiếng giống như những nghệ sĩ đường phố dưới gầm cầu vượt, kiếm tiền bằng cách mua vui cho mọi người, còn khán giả, ngược lại, luôn tìm kiếm điểm tựa cuộc sống trong hạnh phúc và đau khổ của người khác. Sau khi cơn sốt lắng xuống, sự việc dường như cũng lắng xuống. Sau những thăng trầm, tình hình cuối cùng cũng lắng xuống. Truyền thông tạm thời rút lui và những lời bàn tán trên mạng dần lắng xuống. Sự hỗn loạn đã phần lớn được giải quyết và chuyến thăm triển lãm của Triệu Lệ Dĩnh và con trai đã trở thành dĩ vãng. Tuy nhiên, dù có chút lắng xuống, những vấn đề vẫn chưa biến mất. Bề ngoài, mẹ của Triệu Lệ Dĩnh dường như vẫn đang sống một cuộc sống bình yên như thường lệ, nhưng trong thâm tâm, bà đang chịu áp lực vô cùng lớn. Giữa những tiếng reo hò, chị Triệu, tuyệt vời, từ phía người hâm mộ, ngày càng có nhiều tiếng nói gay gắt đặt ra câu hỏi tại sao người nổi tiếng lại biến ly hôn thành câu chuyện truyền cảm hứng nuôi dạy con cái. Điều thú vị hơn nữa là những kỳ vọng kỳ lạ đặt lên các bậc cha mẹ đơn thân trong xã hội hiện đại, mỗi kỳ vọng lại khắt khe hơn kỳ vọng trước đó. Họ phải vừa dịu dàng vừa mạnh mẽ, con trai không được quá ẻo lả cũng không quá nam tính. Họ phải có khả năng nuôi dạy con cái, kiếm tiền nuôi sống gia đình, đảm đương cả việc nhà lẫn cuộc sống hàng ngày, và vẫn phải chịu sự soi mói và phán xét liên tục. Khi những tiêu chuẩn này được đặt ra, không chỉ các ngôi sao nữ trong ngành giải trí mà ngay cả chủ quán ăn sáng ở tầng dưới cũng bị thuyết phục. Cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh có vẻ vô tư lự, nhưng thực tế lại vô cùng bấp bênh. Cô ấy đang trên bờ vực rơi vào bẫy chỉ vì một chút bất cẩn. Hãy nói về vụ lùm xùm của Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy đã trực tiếp đối mặt với truyền thông lá cải, chỉ để rồi quá khứ bị xé toạc như một chiếc lá bắp cải. Mọi người sẽ luôn cố gắng biến những khoảnh khắc xấu hổ của bạn thành trò cười. Điều đó còn tốt hơn những lời tán gẫu chân thành của một bà cô vùng Đông Bắc. Ai cũng có số phận riêng, đó là câu chuyện của riêng họ. Vậy tại sao bạn lại cố gắng thúc đẩy nó? Truyền thông cần lượng truy cập, người xem thích kịch tính, và bản thân người nổi tiếng lại phát triển mạnh nhờ những chủ đề thịnh hành. Ba bên này phản chiếu lẫn nhau, vì vậy đừng ghen tị với bất kỳ ai khác. Cuộc sống thường nhật của người bình thường chẳng phải cũng đầy thăng trầm sao? Đừng nói bạn không ngại xem những trò vui, nếu có thời gian, bạn có thể đã trở thành chủ đề của một trò đùa. Suy cho cùng, có rất ít điều trong ngành giải trí có thể thực sự nhạt nhẽo.
Triệu Lệ Dĩnh đã ly hôn và đưa con trai đi xem triển lãm, ăn mặc giản dị và gần gũi, toát lên vẻ đẹp của một người mẹ. Những lời gọi đây là suy sụp nhân cách hay bộc lộ bản chất thật chỉ là lời nói ngây thơ của những người ngoài cuộc. Bạn nói cuộc sống của người khác khó khăn, nhưng suy cho cùng, cô ấy là người của công chúng. Nhưng chẳng phải những người bình thường như chúng ta cũng đang sống dưới ánh đèn sân khấu trong thời đại tự quảng bá bản thân sao? Chỉ là không ai nổi bật thôi. Nếu bạn thực sự muốn theo đuổi một người phụ nữ và giữ cô ấy bên mình, cả sự nghiệp lẫn hạnh phúc của con cái, thì xin hãy soi gương và ngừng đổ lỗi cho người nổi tiếng. Theo lời một bà cô vùng Đông Bắc, chuyện gì đến cũng đến, đó là số phận. Con phải tự bước đi trên con đường của mình. Một số cư dân mạng nói, con cái của người nổi tiếng xứng đáng được đối xử đặc biệt. Chỉ cần mặc quần áo tử tế và sải bước trên sàn catwalk là được. Có gì to tát đâu. Những người khác lại hét lên, đừng giả vờ giản dị nữa. Sống kín đáo chỉ là một chiêu trò. Chúng tôi không tin. Theo bạn, làm thế nào để các gia đình người nổi tiếng cân bằng giữa việc chân thành với con cái và tránh những ánh mắt tò mò? Liệu giữ bí mật có phải là cách duy nhất để thể hiện cá tính? Hay họ nên, giống như Triệu Lệ Dĩnh, buông bỏ hào quang và tập trung vào bổn phận làm mẹ?